Cơm gia đình của người dân Nam Bộ thường mang đậm hương vị đặc trưng và phản ánh nét văn hóa ẩm thực của vùng đất này. Một bữa cơm truyền thống thường bao gồm nhiều món ăn ngon và đa dạng, phục vụ cho cả gia đình. Hãy cùng tôi đặt chân vào một chuyến phiêu lưu ngon miệng đến vùng đất Nam Bộ, nơi mà hương vị đặc trưng và sự đa dạng trong ẩm thực sẽ làm cho bạn say đắm. Dưới đây là một công thức 3 món về một bữa cơm gia đình Nam Bộ gồm canh chua, cá kho tộ và tôm ram. Nguyên liệu cần chuẩn bị: 700g thịt cá lóc mua tại chợ đã lột da, 300g tôm thẻ đã làm sạch và lột vỏ, 200g thịt ba chỉ, tất cả rửa sạch với nước muối loãng và chanh để ráo. Thịt ba chỉ cắt miếng vừa ăn. Cá cắt khoanh vừa ăn, cắt khoanh to gần đầu cùng với thịt ba chi ướp ít tỏi, nước màu, nước mắm và muối dùng để kho tộ. 150g bông điên điển, 2 cọng bông súng cắt khúc, 1/4 trái thơm, 2 quả cà chua rửa sạch thái miếng vừa ăn. Rau mùi gồm ngò ôm, ngò gai, húng quế rửa sạch, cắt nhỏ, hành lá cắt khúc, 2 trái ớt đỏ cắt lát, 5 té tỏi và hành tím băm nhỏ. Dầu olive, tiêu đen, muối hồng, đường nâu và gia vị khác theo khẩu vị gia đình. Nấu canh chua, cho một ít dầu ăn vào nồi, sau đó cho tỏi băm vào phi thơm. Tiếp theo, cho cà chua vào xào cho đến khi nước cà chua sệt lại. Cho nước sôi vào, đun sôi, lần lượt cho thịt cá lóc vào nồi khoảng 3 phút, tiếp tục cho trái thơm, bông súng vào cho đến khi cá chín. Sau đó, thêm bông điên điển vào khuấy đều và nêm gia vị với muối, đường, tiêu và một ít nước mắm. Cuối cùng thêm rau mùi, tỏi sấy vào và tắt bếp. Cá kho tộ, trong nồi đất đun nóng dầu, cho tỏi vào phi thơm, cho thịt cá và thịt ba chi vào xào nhanh cho cá và thịt săn, thêm tí nước sôi ngang mặt cá, đun nhỏ lửa khoảng 10 phút cho đến khi nước đã cạn dậy mùi thơm phức, thêm hành lá, tỏi sấy, ớt và tiêu lên phía trên. Tôm ram, trong một chảo nhỏ đun nóng dầu, cho tỏi vào phi thơm, cho tôm vào xào nhanh cho tôm săn thịt. Nêm ít gia vị cho vừa ăn, thêm tí nước sôi ngang mặt tôm, đun nhỏ lửa khoảng 5 phút cho đến khi nước cạn sệt bốc mùi tôm ram, thêm hành lá, tỏi sấy, ớt và tiêu lên phía trên. Thế là ta đã hoàn thành bữa cơm gia đình Nam Bộ với 3 món nhé. Sao không mang cơm trắng ra đĩa và cùng nhau thưởng thức? Hy vọng rằng với công thức đơn giản này đã mang đến cho các bạn một gợi ý mới cho bữa cơm gia đình. Hẹn gặp lại các bạn trong những bài viết tiếp theo với những công thức hấp dẫn hơn nữa và những chia sẻ thú vị từ mình. Chúc các bạn và gia đình có bữa cơm ngon miệng và ấm áp tình thân.